Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Có bao giờ cô bác, anh chị và các bạn nghĩ tới mình sẽ làm một món trôi nước mặn chưa? Nếu chưa, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Bằng những nguyên liệu đơn giản và dễ tìm. Phần vỏ bánh thì vô cùng mềm dẻo, nhân thì đậm đà thơm ngon, với cách làm vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 15g nấm đông cô, cho vào khoảng 300ml nước ấm và ngâm khoảng 15 phút cho nấm mềm. Sau khi nấm mềm thì mình sẽ vắt ráo nước. Nước này để lại một chút mình nấu nước leo. Còn nấm thì mình sẽ chia ra làm hai. Một nửa mình sẽ đem đi cắt sợi, một nửa mình sẽ cắt hạt lựu để một chút mình làm nhân. Để cho nhân ngon hơn thì Hana có sử dụng thêm 50g sá bấu loại ngọt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể dùng củ cải muối, nhưng mà nhớ ngâm nước và xả cho hết chất mặn. Sau đó mình cũng đem đi rửa thật sạch và cắt hạt lựu. Tôm khô thì Hana sử dụng 40g tôm khô, rửa thật sạch, ngâm nước cho bớt mặn, sau đó để thật ráo. Phần mỡ heo thì mình sử dụng 40g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích mỡ, mình có thể thay thế dâu, nhưng mà mỡ giúp phần nhân thơm béo hơn. 100g thịt heo cắt nhỏ, Hana sử dụng thịt ba chỉ không da. Và 120g thịt xay. Các nguyên liệu đã chuẩn bị xong thì mình bắt một cái chảo lên bếp, cho phần mỡ heo vào, thắng lấy nước mỡ. Phần tóp mỡ thì cô bác, anh chị và các bạn vớt ra ngoài để một chút mình trộn vô nhân cho ngon. Đồng thời mình cũng lấy ra bớt 2 muỗng canh mỡ heo để một chút mình dùng sau. Phần mỡ còn lại thì mình cho phần nấm cắt hạt lựu vào, xào khoảng 1-2 phút cho phần nấm này thơm lên. Sau 2 phút thì mình sẽ cho 1/2 tôm khô vào để xào nhân. 1/2 tôm khô còn lại một chút mình nấu nước leo. Và mình cũng xào thêm khoảng 2 phút nữa. Sau khi xào tôm khô xong thì mình cho phần sá bấu ngọt vào, đảo đều thêm 1 phút nữa. Phần nấm và sá bấu này cô bác, anh chị và các bạn nhớ tém để qua một bên, nhưng mà mình vẫn để trong chảo, không cần phải múc ra ngoài. Và mình cho phần thịt xay vào, mình xào cho tới khi phần thịt này săn lại. Mình làm như vậy thì phần thịt thấm phần nước mỡ phía dưới, giúp cho thịt thơm ngon hơn là mình xào chung với nấm. Sau khi phần thịt này săn lại, mình mới trộn đều phần nấm vào. Sau đó nêm vào nửa muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước tương, một ít tiêu xay, đảo đều và nấu cho tới khi các nguyên liệu chín hoàn toàn. Sau khi thịt chín thì mình cho vào 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn, giúp phần nhân tăng thêm hương vị. Và cuối cùng cho vào 20g hành lá cắt nhỏ. Phần tóp mỡ lúc nãy cô bác, anh chị và các bạn vớt ra, trộn đều lên, sau đó tắt bếp. Nhân này cô bác, anh chị và các bạn trút ra dĩa và để cho nguội. Trong khi chờ nhân nguội, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 300g bột nếp. Mình sẽ rây bột vào tô. Cho từ từ 235ml nước vào, trộn đều và nhồi thành một khối.
Phần bột và nước này sau khi nhồi xong, cô bác anh chị và các bạn có thể thấy bột còn rất là khô, dễ bị nứt. Mình sẽ lấy ra 50 g bột vo tròn ấn dẹp và nấu sẵn một ít nước sôi. Khi nước sôi thì cho phần bột này vào, khuấy đều và nấu 3 phút. Sau 3 phút, mình sẽ vớt phần bột này ra. Bột bây giờ còn nóng nên cô bác anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào để nhồi bột nha. Mình sẽ nhồi khoảng 5 phút cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Bột sau khi nhồi xong sẽ không còn nứt nữa mà rất là dẻo và mịn, giống như cô bác đang thấy Hana kéo ra. Mình sẽ vo tròn khối bột này lại và để cho bột nghỉ. Trong lúc chờ bột nghỉ thì mình đi nấu phần nước leo. Cho chảo trở lại bếp, thêm vào 2 muỗng canh mỡ lúc nãy mình lấy ra, đun nóng phần mỡ này lên. Khi mỡ nóng thì mình sẽ cho lần lượt nấm, tôm khô và thịt. Mình xào giống như lúc nãy mình xào nhân. Sau khi đảo đều phần thịt và nấm xong thì mình sẽ cho hết phần nước ngâm nấm vào. Cô bác anh chị và các bạn nhớ chừa lại phần cặn phía dưới nha. Đảo đều lên, mình sẽ nấu cho phần thịt này sôi lên. Sau đó hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì tắt bếp. Sau khi nhân nguội là mình có thể đi tạo hình. Mỗi viên bột Hana lấy ra khoảng 30 g. Cô bác anh chị và các bạn có thể làm lớn hơn hoặc nhỏ hơn tùy ý gia đình. Nhưng mà Hana thấy 30 g là thích hợp nhất. Viên bột 30 g thì mình cho vào khoảng 1 muỗng cà phê nhân. Sau đó mình sẽ túm tròn và dùng tay ép cho phần nhân sát với phần bột, giúp cho một chút mình nấu bột không bị phồng ra ngoài, dễ bị xi nhân bên trong. Để cho phần bột bánh sau khi nấu xong được đẹp và bóng hơn thì Hana áo bên ngoài một ít bột năng. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua bước này cũng được. Tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột. Phần nhân còn dư một chút mình cho vào nồi nước lèo luôn. Những viên bột làm xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ đặt phía dưới một ít bột áo để chống dính. Trong lúc tạo hình thì mình cho vào son 1,2 lít nước và nấu sôi. Khi nước sôi khuấy đều dòng nước. Sau đó cho từ từ phần bột bánh vào, khuấy đều lên. Mình sẽ nấu như vậy cho tới khi phần nước này sôi trở lại và phần bột nổi hẳn lên mặt nước. Lúc này mình mới đổ hết phần nấm và thịt lúc nãy mình xào trước vào, khuấy đều lên. Phần nhân mình còn dư mình cũng cho vào luôn. Nấu cho tới khi phần nước này sôi trở lại một lần nữa. Thêm vào 1 muỗng canh đường cát và 1 muỗng canh bột nêm thì Hana thấy vừa ăn. Cô bác anh chị và các bạn có thể nêm theo khẩu vị gia đình của mình nha. Mình sẽ khuấy đều, nấu cho tới khi gia vị tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Sau đó cho vào 50 g hẹ cắt nhỏ, khuấy đều lên và mình tắt bếp. Trôi nước mặn này dùng nóng hay nguội cũng rất là ngon. Để tăng thêm hương vị, cô bác anh chị và các bạn cho thêm một ít giá, một ít ngò rí sắc nhỏ. Phần vỏ bánh thì vô cùng mềm dẻo, Hana để trong tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị cứng. Phần nhân thì rất là đậm đà thơm ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích cách làm này.
Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.